Hello anh em, chào mừng em đã quay trở lại với KCCSHOP. Và hôm nay chúng ta có gì nào? Một cấu hình PC full AMD anh em nhé. Từ main chip, Vega, tất cả của nhà đội đó. Và dạo trước anh em hay bảo là lên build cho mình một em CPU độ xanh kèm cho nó Vega đội đỏ sẽ rất là ngon. Nhưng mà thời hiện tại, thời thế thay đổi rồi anh em ạ. Anh em build cho mình một em CPU đội đỏ AMD cũng như là Vega của AMD nữa, nó mới gọi là hết nước chấm luôn, được chưa nào? Với một em CPU Ryzen 7 7800X 3D, phải 7800X 3D không? Đúng rồi ạ. Đấy, 7800X 3D em nhá. Một trong những em CPU được gọi là bạo chúa trong tựa game FPS như kiểu là Valorant, PUBG hay là CS2 các thứ ấy. Thế anh em lựa chọn cho mình một em Ryzen 7 7800X 3D, nói chung là một sự lựa chọn top 1 ở thời hiện tại đấy. Kết hợp với nó thường nếu như anh em kinh phí vừa phải thôi thì anh em có thể lựa chọn B650 đúng không? Và với cách này anh em lựa chọn cho mình một em Mainboard X870 quá là ok luôn. Sau này nâng cấp một Ryzen 9 vẫn là bét tài là nhẹ thôi nha bạn. Về phần RAM thì một cặp RAM người ta gọi là RAM hoàng tộc Royal anh em nhé, Z Royal, ok chưa nào? Tổng mức dung lượng sẽ là 64GB, hai thanh 32GB anh em ạ. Tản nhiệt nước thì có màn hình nét Thermalright. Đó, với 360 thì anh em hoàn toàn cân tốt được em CPU này rồi. Tiếp đến thì không thể thiếu một em Vega, em đã nói từ đầu rồi, một cấu hình PC full AMD. À quên mất, RAM thì phải có Expo anh em nhé. Full AMD thì chúng ta sẽ có thêm một em Vega rất hot ở thời hiện tại, Nitro RX 9070 XT anh em ạ. Với công nghệ giấu dây của nhà AMD, à không phải AMD mà của riêng hãng Sapphire Nitro thôi anh em ạ. Để chúng ta sẽ cắm dây vào đây và vòng vào đây, đậy cái backplate này lên. Đó là gần như khi mà mặt trước anh em chỉ nhìn thấy như này thôi, rất là đẹp luôn. Tí anh em sẽ được chiêm ngưỡng. Nhưng mà em nói thật, với 9070 XT thì em lên khá nhiều video để cho anh em có thể xem rồi đúng không? Còn về phần nguồn thì là một em nguồn 1000W Corsair RM1000E anh em nhé. Thoải mái để cân được full cấu hình này luôn. Vỏ kết đây, fan đây. Và cho anh em xem qua một chút chi tiết lắp cái cấu hình PC này cũng như là highlight cấu hình PC này xem có cái gì hay ho anh em nhá.
nhé.